3 bộ phim truyền hình được mong chờ nhất sắp ra mắt. Đàm Tùng Vận thoát khỏi hình tượng cô gái ngọt ngào, đạt được bước tiến toàn diện trong sự nghiệp diễn xuất. Đàm Tùng Vận đã thoát khỏi hình tượng cô gái ngọt ngào với Lan Tương Ngâu Cốt, thể hiện sự biến đổi từ một tiểu thư quý tộc thành một nhân vật đầy thù hận. Trong Trùm Huệ, cô hồi tưởng lại những hối tiếc trên chuyến xe đêm muộn, thể hiện những cảm xúc nội tâm tinh tế, và trong Trùm Hợp Chí Thương, cô hóa thân thành một công tố viên, trực tiếp đề cập đến vấn đề bảo vệ trẻ vị thành niên. 3 tác phẩm này trải dài từ phim lịch sử, phim nghệ thuật đến phim hình sự, chứng minh khả năng vượt qua những định kiến đã định hình bằng kỹ năng diễn xuất của cô. 3 bộ phim đang chờ ra mắt của Đàm Tùng Vận rõ ràng không chỉ đơn thuần là việc nhận thêm nhiều vai diễn, mà là một nỗ lực có ý thức để thoát khỏi cái bẫy cô gái ngọt ngào. Việc cô đồng thời tập trung vào các âm mưu chính trị lịch sử, phim nghệ thuật và phim hình sự thực tế làm tăng cả rủi ro và tiềm năng. Hãy bắt đầu với dự án lớn nhất và được mong chờ nhất, Lan Tương Ngâu Cốt. Bộ phim này đã đặt ra tiêu chuẩn rất cao ngay từ đầu. Tong Hua, tác giả của Sao Trái Tim Đỏ Sao, đảm nhiệm vai trò biên kịch chính, hợp tác với Xiao Lu để hoàn thiện kịch bản. Phim được phát sóng vào khung giờ vàng trên CCTV8 và độc quyền trên Tencent Video, theo chiến lược phát sóng kết hợp truyền hình và trực tuyến. Đội ngũ sản xuất đã quay phim trong 155 ngày, xây dựng phim trường theo phong cách nhà Minh rộng 40 mẫu Anh, không sử dụng kỹ thuật quay phông xanh mà áp dụng các kỹ thuật điện ảnh. Trang phục và đạo cụ được làm thủ công bằng kỹ thuật thêu tô châu và các họa tiết cổ, với các chi tiết tham khảo từ văn bản thời nhà Minh. Màu sắc trang phục của nhân vật thậm chí còn được điều chỉnh theo địa vị và trạng thái cảm xúc của họ. Đối với một bộ phim cổ trang, mức đầu tư này cho thấy đây không phải là một bộ phim tình cảm cổ trang sản xuất hàng loạt, mà là một tác phẩm tập trung vào quy mô và chất lượng. Câu chuyện dựa trên tiểu thuyết tình cảm lịch sử Sao Lan Xiang Duan Sao được đánh giá 8.2 sao trên Douban, nhưng phiên bản phim truyền hình đã có những thay đổi đáng kể, loại bỏ tình tiết gây tranh cãi về hôn nhân ép buộc và tập trung vào sự trưởng thành của người phụ nữ và những bất công trong gia đình. Trong phim, Đàm Tùng Vận vào vai một nhân vật có 2 thân phận. Ở nửa đầu phim, cô là Sen Chelan, cháu gái cả của một gia đình quan lại. Sinh ra trong một gia đình danh giá và được giáo dục tốt từ nhỏ, cô đính hôn với cháu trai cả của Bộ trưởng Nhân sự, và cuộc sống ban đầu khá suôn sẻ. Tuy nhiên, sau một biến động chính trị đột ngột, ông nội cô bị vu oan tội phản quốc, cả gia đình bị đột kích, và gia đình nhà trai cô lập tức hủy bỏ hôn ước để tự bảo vệ mình. Vào thời điểm nguy kịch, cô được một người hầu già bảo vệ bằng cách sử dụng thân phận của con gái ruột vừa qua đời của bà, Su Lan Xiang, nhờ đó thoát chết. Ở nửa sau phim, cô thâm nhập vào gia tộc Lin, gia tộc đối địch của mình, với tư cách là một người hầu hạng 3 tên là Su Lan Xiang. Bắt đầu từ vị trí thấp nhất, cô khéo léo điều hướng các cuộc đấu tranh quyền lực trong gia tộc, đồng thời bí mật điều tra bằng chứng về một vụ kết án oan sai. Thông qua tính cách, trí thông minh và sự kiên cường của mình, cô dần dần giành được quyền kiểm soát gia tộc Lin và phanh phui vụ án cũ chống lại gia tộc Sen. Cốt truyện này rõ ràng giảm thiểu yếu tố lãng mạn, thay vào đó tập trung vào cách một người phụ nữ tự mình vượt qua nghịch cảnh và cuối cùng là gánh vác trách nhiệm nuôi sống cả gia đình. Đối với Đàm Tùng Vận, thử thách lớn nhất của vai diễn này nằm ở sự đa dạng. Cô phải thể hiện một quý bà quý phái và thanh lịch, một người hầu gái thấp kém bị ép phải cải trang, và cuối cùng là sự hiện diện đầy uy quyền của một người phụ nữ đứng đầu gia tộc, thậm chí là một người phụ nữ lớn tuổi. Cô cần phải tinh tế thay đổi tư thế, ánh mắt và nhịp điệu lời nói, thể hiện sự thận trọng của người sống dưới mái nhà của người khác, sự kìm nén của một thời kỳ nhẫn nhịn, và sự bình tĩnh của người mưu mô, thay vì chỉ dựa vào hình tượng cô gái ngọt ngào, hoạt bát thường thấy của mình. Bộ phim đã thu hút hơn 3 triệu lượt đặt trước trên nền tảng, nằm trong số những bộ phim truyền hình lịch sử được đánh giá cao nhất.
Dự kiến phim sẽ được phát sóng trên CCTV8 vào tháng 8 trong mùa hè, với cơ hội thu hút lượng người xem đáng kể. Những điểm yếu của phim cũng khá rõ ràng, những tập đầu tập trung quá nhiều vào việc thiết lập quyền lực trong gia đình và những bất công, dẫn đến nhịp độ phim chậm hơn. Những khán giả tìm kiếm những bộ phim truyền hình hành động nhanh, gay cấn với những tình tiết bất ngờ có thể dễ dàng cảm thấy nản lòng ngay từ đầu. Tuy nhiên, đối với những người quen với những bộ phim lịch sử có nhịp độ chậm hơn, cách dàn dựng có chủ ý này thực sự có thể nâng cao trải nghiệm xem phim. Trái ngược với bộ phim cổ trang quy mô lớn này, Sao Gió Xuân Sao mang một cảm giác hoàn toàn khác. Được đạo diễn bởi Teng Kong Kong, người cũng đã đạo diễn Sao Mi Ao Tây Sao. Lần này cô hợp tác với liên hoan phim quốc tế First và Vivo trong bộ phim ngắn Giả tưởng ấm áp này, được quay hoàn toàn bằng điện thoại di động, chuyển thể từ truyện tranh cùng tên của Doan Yan Tinh. Phim không có cốt truyện phức tạp và không dựa vào những tình tiết bùng nổ để thu hút sự chú ý, thay vào đó, nó dựa hoàn toàn vào dòng chảy cảm xúc. Đàm Tùng Vận vào vai Tang Chú Nhuây, một giáo viên mỹ thuật, người mà công việc giảng dạy hàng ngày đã chiếm hết niềm đam mê hội họa của cô, đẩy cô vào sự tự nghi ngờ và giằng xé nội tâm, với những hối tiếc từ thời trẻ đè nặng trong lòng. Bộ phim sử dụng một thủ pháp nghệ thuật rất độc đáo, một chiếc xe buýt chỉ xuất hiện vào ban đêm, có khả năng đưa hành khách trở về quá khứ. Tang Chú Nhuây có 3 cơ hội để quay trở lại, mỗi lần cô trở về một thời điểm quan trọng trong cuộc đời mình, chứng kiến những nỗi oan ức, những cơ hội đã bỏ lỡ và sự nhút nhát trong quá khứ, học cách buông bỏ những khuyết điểm của bản thân. Hành trình này là một hành trình chữa lành nội tâm hơn là đảo ngược bên ngoài. Thử thách của những bộ phim ngắn này nằm ở việc thiếu một cốt truyện phong phú để làm lu mờ diễn xuất của các diễn viên. Mọi thứ đều phụ thuộc vào ánh mắt và những biểu cảm tinh tế của họ, từ niềm vui đến sự bối rối, từ cảm giác tội lỗi đến việc buông bỏ. Khán giả có cảm nhận được điều đó hay không hoàn toàn phụ thuộc vào khả năng truyền tải những sắc thái ấy của các diễn viên. Đối với những diễn viên quen thuộc với phim truyền hình, đây là một lựa chọn có chủ đích để thoát khỏi lối diễn xuất dập khuôn. Ưu điểm của phim nằm ở bầu không khí tổng thể, ánh sáng và bóng tối thay đổi của thành phố về đêm trên xe buýt, kết hợp với tông màu nhẹ nhàng, dễ dàng chạm đến cảm xúc của giới trẻ ngày nay. Tuy nhiên, những hạn chế của phim cũng rất rõ ràng. Phim ngắn không có nhiều không gian để phát triển bối cảnh và hành trình nội tâm của các nhân vật. Phim chỉ có thể truyền tải giá trị cảm xúc thông qua những điểm cụ thể. Những người thích câu chuyện trọn vẹn của một bộ phim dài hơn có thể thấy phim này không thỏa mãn. Trong 3 phim, Sao Trên Xuân Sao thể hiện sự chuyển biến đáng kể nhất. Bộ phim này mang 2 nhãn hiệu cốt lõi do Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đồng sản xuất và được mô tả là bộ phim truyền hình hiện thực đầu tiên của Trung Quốc tập trung vào công tác truy tố tội phạm vị thành niên. Việc quay phim chính thức bắt đầu vào ngày thiếu nhi, ngày 1 tháng 6. Việc sáng tạo bộ phim này được lấy cảm hứng từ kỷ niệm 40 năm thành lập hệ thống tư pháp vị thành niên. Việc quay phim diễn ra trực tiếp tại một viện kiểm sát, với các thủ tục vụ án, quy trình tố tụng và chi tiết xử lý đều tuân thủ các quy định thực tế. Các chuyên gia từ hệ thống viện kiểm sát đã đóng vai trò cố vấn trong suốt quá trình, nhấn mạnh tính chuyên nghiệp và sự nghiêm túc. Đạo diễn là Trương Tây Xuyên, người từng đạo diễn bộ phim Sao Cửu Chính Quân Sao, và biên kịch là Lý Tiêu và Ngọc Miêu, những người gần đây đã viết kịch bản cho Sao Câu Chuyện Hoa Hồng Sao. Trong vai chính, Đàm Tùng Vận và Đại Xu tái hợp sau Sao Tiểu Nhai Sao, cùng nhau giải quyết các vụ án để bảo vệ sự trưởng thành của trẻ vị thành niên. Đàm Tùng Vận vào vai Di Tam Mai, một tiến sĩ luật tình nguyện làm việc tại phòng tư pháp vị thành niên của một viện kiểm sát cơ sở. Các loại vụ án mà cô xử lý được xác định rõ ràng: bắt nạt học đường, thiếu người giám hộ, gây hại cho trẻ vị thành niên, thao túng trực tuyến đối với thanh thiếu niên và bảo vệ quyền lợi của trẻ em bị bỏ lại, một loạt các vấn đề nhạy cảm và cấp bách trong đời sống thực tế. Trong việc giải quyết các vụ án,
cô tuân thủ các thủ tục pháp lý, theo đuổi trách nhiệm theo pháp luật và bảo vệ quyền lợi của trẻ vị thành niên. Đồng thời, cô cũng quan tâm đến việc tư vấn tâm lý và chăm sóc nhân văn cho trẻ em, sử dụng quyền lực của tư pháp để bảo vệ những mầm non mùa xuân này. Nhân vật của cô trong phim là một người điềm tĩnh và lý trí ẩn sau bộ đồng phục, nói năng mạch lạc và hành động kiềm chế, quyết đoán, một sự tương phản rõ rệt với hình ảnh hoạt bát và ngọt ngào trước đây của cô trong mắt công chúng. Xét về mặt chuyên môn, tác phẩm này chính thức đưa cô vào lĩnh vực phim truyền hình pháp luật, hoàn toàn tách biệt cô khỏi những câu chuyện tình lãng mạn ngọt ngào và chuyện tình yêu thành thì. Sức hấp dẫn của South Above Spring sao nằm ở chủ đề độc đáo và sự chứng thực chính thức. Mặc dù có rất nhiều phim truyền hình pháp luật và thậm chí nhiều phim truyền hình tội phạm hơn trên thị trường, đây là bộ phim đầu tiên thực sự tập trung vào công việc hàng ngày của các công tố viên vị thành niên. Nó kết hợp giáo dục pháp luật với mối quan tâm nhân văn thực tế. Sự kết hợp này sẽ dễ dàng thu hút sự chú ý từ các phương tiện truyền thông và các tổ chức chính thống, cho phép nhiều người hiểu trực tiếp hơn về những gì các công tố viên vị thành niên thực sự làm, có khả năng nâng cao nhận thức cộng đồng về việc bảo vệ trẻ vị thành niên. Tuy nhiên, đây không phải là một tác phẩm giải trí nhẹ nhàng, phong cách của nó nghiêng về chủ nghĩa hiện thực nghiêm túc. Để duy trì tính chuyên nghiệp, nó chủ động hạn chế giá trị giải trí và các xung đột kịch tính, cường điệu, khiến nó dễ tiếp cận hơn với những người xem tìm kiếm sự giải trí thông thường. Khi xem xét ba tác phẩm này cùng nhau, sự khác biệt rõ ràng nhất nằm ở sự không phù hợp giữa chủ đề và tính cách nhân vật. Trong sao Lanciang Rugu sao, cô vào vai một bà chủ gia tộc giàu có kín đáo và sắc sảo, nhấn mạnh tính khí, sự khôn ngoan và khả năng phục hồi của nhân vật khi cô tiến bộ từ một tiểu thư quý tộc thành người hầu gái và cuối cùng là bà chủ nhà. Trong sao Chú Nhuây sao, cô là một giáo viên mỹ thuật dịu dàng, đắm chìm trong sự tự hòa giải, tập trung vào những giằng xé nội tâm. Và trong sao Chúng Di Sang sao, cô là một công tố viên lý trí và có năng lực thể hiện hình ảnh chuyên nghiệp. Ba phong cách diễn xuất này tương ứng với ba phân khúc khán giả hoàn toàn khác nhau. Phim truyền hình lịch sử với những âm mưu chính trị thu hút đông đảo khán giả gia đình, phim ngắn nghệ thuật nhắm đến một nhóm nhỏ những người yêu nghệ thuật tinh tế, và phim truyền hình về luật pháp có sự trùng lặp cao với sự chú ý của truyền thông chính thống và các nhà hoạch định chính sách. Đối với các diễn viên, đây là một chiến lược khác biệt có chủ đích sử dụng tác phẩm của họ để xóa bỏ cái mác chỉ biết đóng vai những cô gái ngọt ngào. Xét về tiềm năng trở thành phim ăn khách, sao Lanciang Rugu sao rõ ràng có sức hút thương mại mạnh nhất. Với việc phát sóng đồng thời trên truyền hình và các nền tảng trực tuyến, định vị là phim truyền hình lịch sử hạng S+, biên kịch Tong Hua, sản xuất quy mô lớn tại hiện trường và hơn 3 triệu đơn đặt trước, sao Spring Breeze sao đương nhiên sở hữu những điều kiện để trở thành phim ăn khách. Một khi cốt truyện thu hút khán giả, phim hoàn toàn có thể trở thành một ngựa ô trong thể loại phim truyền hình lịch sử năm nay. Sao Spring Breeze sao không hướng đến sự phổ biến rộng rãi, phim ưu tiên sự đánh giá cao từ giới phê bình. Ý nghĩa của phim nằm ở việc giúp Đàm Tùng Vận được công nhận nhiều hơn trong ngành nhờ diễn xuất tinh tế, mở ra nhiều cơ hội hơn cho cô trong các phim ngắn nghệ thuật và thậm chí cả phim truyện. Sao Above Spring sao lại có cách tiếp cận khác. Lợi thế của phim nằm ở tính độc đáo của chủ đề và giá trị xã hội. Sau khi phát sóng, phim có cơ hội cao nhận được sự chấp thuận chính thức và rộng rãi của công chúng, củng cố vị trí của cô trong ngành như một người có thể gánh vác những bộ phim tình cảm, thực tế. Tất nhiên, không bộ phim nào trong ba phim này là hoàn hảo. Lanciang Rugu có khởi đầu chậm, và những khán giả thích những khoảnh khắc nhanh, gay cấn có thể không thấy hấp dẫn. Chú Nhuây quá ngắn để kể một câu chuyện cuộc đời trọn vẹn, thay vào đó dựa vào hồi tưởng để gợi cảm xúc. Chúng Di Sang với phong cách nghiêm túc và giá trị giải trí yếu, đòi hỏi mức độ gắn kết cảm xúc cao hơn từ khán giả. Tuy nhiên, trong môi trường mà các nữ diễn viên dễ bị đóng khung vào một hình tượng,
Duy nhất, việc một người sẵn sàng đảm nhận 3 dự án hoàn toàn khác nhau cùng một lúc về cơ bản là một canh bạc dài hạn. Trong thời gian tới, miễn là 3 dự án này được phát hành theo kế hoạch và vào những thời điểm khác nhau, sự xuất hiện của cô trên màn ảnh sẽ vẫn cao. Điều thực sự thú vị đối với khán giả là liệu cô ấy có thể thể hiện tốt trong mỗi vai diễn khác nhau này, thay vì chỉ bám vào một con đường nhất định.